With Ian, I just invite the audience to watch a clip about your study tour in Ho Chi Minh City yesterday. Yeah. Yes. Do you think that Vietnam is a potential market for Dell for the next 5 years? I think Vietnam is going to be one of the biggest markets for Dell in Asia Pacific. The reason being, it's over 90 million people. And I believe somewhere between 60 and 70% of the population is below 40 years old. So this is an amazing market. Yeah. It's exciting, it's dynamic. GDP is up to almost $3,000 a year in the major cities. And the retail environment is exciting. And it's now starting to become organized, so that you can display your products and you can show how good the products are in a very nice, clean retail environment. So do you have any figures about the Vietnamese market? For example, the rate of the people who use the computer? Sure, absolutely. So last year, the Vietnamese market grew by over 40%. 40%. Year on year. Yes. And Dell in Vietnam, we grew 190%. Oh, yeah. in the retail consumer business. 2 years ago, we were zero. So we need to grow very fast. Oh, yeah. I mean, very fast. We need to grow. We want to grow double the market. We think the market will grow again, 30 to 40% this year. So in Vietnam, we think maybe over 1 million PCs will be sold this year in Vietnam. So what happened last year? Because last year the Vietnam also in the financial crisis. That's right. So Q1, very quiet, but then Q2, Q3, and Q4 expanded very quickly. Oh, expanding, yes. The Vietnam rebounded very quickly from the financial crisis, mainly because people, low level of debts here in Vietnam, and the Vietnam banking sector was not exposed to the toxic debts that other Western banks were exposed to. So Vietnam bounced back very, very quick. And you know what's exciting? How I think about this and how Dell thinks about this is that this decade is the decade of Asia and the decade of Vietnam. The promise of Asia becoming a true consumer market and becoming bigger than Europe and America is happening. And really, China has led the way, and Vietnam over the next 5 years will be doing exactly the same. Yeah. So, but I read in the internet, in some blog written by the young people, they used to worry about the warranties from Dell. So how do you think about that? No, absolutely. So we do offer warranty and service here today, and over the next couple of months, we are opening Dell service centers in the 6 major cities in Vietnam. Ho Chi Minh, Hanoi, Da Nang. So we've listened to what the Vietnamese consumers are telling us, and we are opening more service centers. And my aim, my goal, what I want to do is build infrastructure and really grow an exciting business in Vietnam. Thank you very much. Kính thưa quý vị đang theo dõi chương trình Nhà lãnh đạo doanh nghiệp với ông Yên, Phó Chủ tịch Tập đoàn Dell và Kim, Tổng Giám đốc của vùng châu Á Thái Bình Dương. Chúng tôi sẽ trở lại quý vị trong vài phút nữa. Xin cảm ơn quý vị. Tài chính, kinh doanh, nhà hoạch định chính sách, doanh nhân, Việt Nam và thế giới. Tin mới nhận của FBNC sẽ đem đến cho quý vị những thông tin mới nhất trong ngày và vào mỗi giờ trên kênh FBNC. Thưa quý vị, trong chương trình FBNC cận cảnh thị trường hôm nay, chúng ta sẽ thảo luận một chủ đề, đó là câu chuyện về cái phía người mà đi thực thi pháp luật, người ta căn cứ vào từng từ trong luật. Tôi nghĩ đỉnh cao của ngành cá dường như nó đã tới
Thưa quý vị, trong quá trình hội nhập và phát triển của Việt Nam, chúng ta đã từng nghe nói về nhiều loại vốn nước ngoài, trong đó có vốn FDI, đầu tư trực tiếp, vốn ODA, vốn viện trợ nước ngoài và vốn đầu tư vào chứng khoán. Trong chương trình FBNC cận cảnh, chúng ta sẽ có dịp thảo luận. Xin chào quý vị đến với chương trình Doanh nhân và góp của FBNC. Đây là chương trình mà mỗi tuần chúng ta sẽ được nghe những câu chuyện và tâm sự trên fairway về cuộc sống, về golf, về công việc của một doanh nhân. Chúc quý vị có một vòng golf mỹ mãn. Chương trình Nhà lãnh đạo doanh nghiệp sẽ giới thiệu những bài học thành công của những nhà lãnh đạo doanh nghiệp Việt Nam và những nhà lãnh đạo doanh nghiệp nước ngoài tại Việt Nam. Chương trình sẽ gồm các phần chính: khát vọng, bước ngoặt, cơ hội, thách thức, bài học và cân bằng. FBNC, kênh truyền hình kinh tế tài chính đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh. Nhanh chóng, cập nhật và phân tích rõ ràng. Kênh truyền hình Full HD đầu tiên, sản xuất và phát sóng bằng công nghệ mới nhất, đem đến cho quý vị những trải nghiệm mới lạ, truyền thông chuyên nghiệp với hình ảnh hoàn hảo. Hãy xem truyền hình FBNC, kênh truyền hình kinh tế tài chính chuyên nghiệp. Họ đến từ khắp mọi nơi trên thế giới. Họ đang xây dựng một cuộc sống mới tại Việt Nam. We came from Seattle. Họ nghĩ gì về Việt Nam? I find Vietnam to be a very interesting country. Well, the energy is people are really positive about learning. People are very open. Với nhiều người, Việt Nam thú vị hơn bất cứ nơi nào trên thế giới. Qua chương trình Tôi và Việt Nam, chúng ta mới biết thật sự Việt Nam như thế nào trong mắt những người nước ngoài. Hãy đón xem chương trình Tôi và Việt Nam trên kênh truyền hình yêu thích của bạn, FBNC. Chào mừng quý vị đến với chương trình FBNC không gian 4 chiều. Mà ta có thể hiểu một cách nôm na theo đời thường là chiều dài, chiều rộng và chiều sâu. Thì kiến trúc xanh thì người ta còn gọi là kiến trúc thân thiện với môi trường, kiến trúc bền vững. Tác phẩm của mọi thời đại, mọi dân tộc. Tôi cho in một cuốn sách trước. Chúng tôi hy vọng FBNC không gian 4 chiều đã đem đến cho quý vị những thông tin bổ ích. Kinh tế Việt Nam không ngừng phát triển, mà sự phát triển của địa ốc luôn gắn liền với sự phát triển của nền kinh tế Việt Nam. Hãy đón xem bản tin địa ốc của chúng tôi vào lúc 19h30 trên FBNC. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Nhà lãnh đạo doanh nghiệp với ông Chapman Banks, Phó Chủ tịch của tập đoàn Dell và Tổng giám đốc của vùng châu Á Thái Bình Dương. Hello back. Do you think the all the Dell as a product meet the demand of the young people in the Asia